Hello guys, spa hồi hông tol bè bè riêng vậy na, yang đẻ tụi zong mới hồi mà hông tol bè bè vậy, là khô, yên lọt cái điều hân, yên hông tí cái điểm kia tao lỡ ha. Vốn bố là hông tol vậy, hông tol vậy. Mipi Movement. Không cái tàu là tòa biếng bỏ còn hám không trả lo vào lại thầm đi nha thì thầm tiền sẽ đi nha muốn mà làm Mipi Movement hello guys thôi he không khó chạy cái đường hen càng phố bị điện mình sẽ chạy point sắp gặp ball và mi media है हम पाकिस्तान ही हम क्या होता है बाहर हाल था दे शॉप में दम ना सवा बाहर है ला सही थे फोन hello guys हिचन ही तो है हिचन है नोम ना लाये तिये है जो ला ये हूँ तिदे हम ये अबान बना जो Hungsou đúng rồi à chỉ bàn điếu chỉ tiếng lại những kẻ xả pe điếu he mọi hỏi lần chỉ đi hỏi là pe bò đi chỉ được tám một chuyện không lên ta anh cái rồi vẫn bom hắn lang po kia là phải đi hè bom mình chỉ leo mù đám thế chứ vậy rồi họ cho họ cái tỏi pe về toa mọi không cái tỏi pe kia không cái tỏi sụi kia rồi hen có một số lần chơi vào hầm tivi. Hello guys, Sunday hen tu lại là một tu tất cả số ngày quay mặt trời chỉ là vào lấy ball lôi đi vậy ha bơi riêng ha cho tới là vào là theilou đi ha em mình rằng là chính theo tin chỉ là vào lấy máu bảo bảo tin lâu theilou help à hospital chỉ tại tiếng tiêu hòa bầu đâm lâu vì chỉ tiếng họ rằng không đào tin aje chu chela wale he koi macha awale awa chela wale he boilai ta he koi man mu nom lo he dam lo wedding ho yang hong vet lo ding alo the lawa dam hospital mun zon ding na hi wa la bo chen na hong the di he chi lawa he la thu la boy be se jing chela wale he bol da phat law han ti he jing he chen he hen ban le so ding rian ve sa ki do he gam sung bang hi hong boya hi le numei ho gen thein lung si nam thei la jeng me mo front line na gal kam he poven front line na gal kap sanga ha zo la hi ta hi sipai ki din te pi ki mai to pi pasalen to thei lo ho numei hon to hen lung si nam thei la jeng men pa cha nam thei la jeng me kanggui nu te ho zo se numei ho hang san thei men na sa thei la jeng me chute kanggui la kim vela ho kukilen numei ho hang san the với mình chôm chôm ho
avel là ho dong hung lo lai nom wa la hung vin lang mi atam na thei chana mo wa le min jong za em ni ging in mi hom be se ale ma chai thei je point kanggui le kim vela ho se numei ho ta kin on thei la min lang hi ai ti ron moni hin zon phalau chun ti he mi tam thei chana pha he kilung khan ne kilung to ne he mi dong ho ve sa jinga pha he flag bom in ke ta ven chi na ki na chi da han piti da ham mi long tam ka mi long nam so le kilom chong la ba khai he koi hoi hu haว่ายังตอกกระแสลีดันเนี่ยไอหอเลยไอหอมาเห็นได้ด่านนะฮะไอหอมีแฟลกวันห้องเดียวว่าจังเลยที่ตบงาเฮ็ดที่ตาคันนี้แฟลกวันนี่ก็ตาเดียวทำทีน่าจงอาเห็นเลยหอยตาคิดเจ๊สนามีปีเฮ็ดที่งานห้องก็ตาจีดวงไงHello guys, sipai ho gari hai je. Sipai ho gari hai na sipai hoi na chi go ham ki hello. Amo ha chele wala hai khatan pi ding ai the chana. Hiti chi uvintin kanggui bang a kho khallo di wai la kho bus vaya kijam he. Zana ga gari ka bus sat na wa kyong ka khop thobe zan tha cha ka lel dan cha. Sipai ho hong ki po cha. Kile tau bas nam si kile tang Indian government father chut government e pon he nam nang e pon he nam hello Hungsou hong to total shut down tai guys kang bu pi sung koi man chan na pel theilou de tai ai mi han lang koi hang la koi mi cha koi mi hang la kang bu pi sung kanggui sung he koi ma chan a ho theilou de tai a boin thu a boin total shut down de mundang wang ki hello he ku ki area kanggui la vel se total shut down hello guys Mipi hoi ta lam pya hong to pan de tai aha sale ni sanoya Mipi ho numei ho no tau de hen ipan na thei chan tho na thei chan wa tho de he